bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Móc Len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái bó hoa cưới như thế này. Chúng ta sẽ cùng nhau hoàn thiện những cái bước về cái phần bó hoa ha. Ở những clip trước thì mình đã có hướng dẫn cho các bạn móc ba cái loại hoa này rồi nè. Và cái bó hoa cưới của mình sẽ là tông xanh là màu chủ đạo. Ở cái phần này thì tùy theo cô dâu và chú rể họ sẽ chọn màu ha. Các bạn có thể là tham khảo màu xanh này hoặc là những cái màu mà họ đưa ra. Và mình hướng dẫn cho các bạn quấn những cái ribbon và tạo cái phần nơ xinh xắn như thế này luôn đây. Mình hướng dẫn rất là chi tiết và cụ thể luôn ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu bó hoa cưới này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu làm nha. Ở 3 clip trước thì mình đã hướng dẫn cho các bạn loại hoa hồng size to như thế này, rồi hoa hồng cuộn và hoa luli đều rất là chi tiết và cụ thể. Mình sẽ để link hướng dẫn ba cái loài hoa này ở dưới cái phần bình luận. Các bạn sẽ móc hoàn thiện nha, rồi chúng ta sẽ cùng nhau làm một cái bó hoa cưới thật là xinh xắn nha. Và mình cũng là lần đầu tiên mình bó cái hoa cưới này, cho nên là nhiều khi nó có sự thiếu sót hoặc là chưa được đẹp lắm thì hy vọng là các bạn sẽ thông cảm nha. Tại vì mình cũng muốn truyền tải cho các bạn là lần đầu tiên bó thì chúng ta vẫn là bó được cái chiếc hoa cưới nha. Chứ phải có lần đầu tiên thì mới có lần thứ hai, và mình muốn quay lại cái lần đầu tiên này cùng với các bạn để hoàn thiện cái bó hoa cưới thật là ý nghĩa này nha. Rồi dụng cụ tạm thời của mình sẽ là cái băng keo ha. Ở đây nhà mình có cái loại nào thì mình sử dụng cái loại đó. Mình sử dụng cái loại băng keo như thế này. Cái này là nó còn xịn hơn cái loại băng keo trong á các bạn. Nhưng mà giờ có cái này thì chúng ta sẽ làm luôn ha. Rồi cái ribbon này, ribbon thì mình chọn cái bảng là 2 cm nha. Mình chọn màu kem như thế này nè. Rồi chuẩn bị kéo nữa và các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 11 bông ha. Một bông to, 5 bông màu trắng như thế này và 5 bông màu xanh như thế này ha. 5 lưu ly, 5 hoa hồng và một cái bông hồng size to. Một đời một kiếp chỉ yêu mình em mà, cho nên là phải là 11 nha. Về cái độ dài của cái bông hoa các bạn thì chúng ta có thể là lựa chọn khoảng 35-40 cm ha. Tại vì mình để mình ốm vô thử rồi, nếu mà có dư thì mình sẽ cắt bỏ rồi mình sẽ bán keo lại ở chỗ cái đoạn cuối, còn nếu mà nó vừa rồi thì thôi. Nói chung là nó không có đều nhau cũng được nữa, thì mình bó lại rồi thì nó sẽ chắc chắn thôi à. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy một cái bông to như thế này. Cứ mỗi một bông hồng trắng á các bạn thì chúng ta sẽ nẹp thêm một cái hoa luli ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ để cái hoa hồng này nè ở phía dưới cái phần hoa to một xíu nha. Rồi cái phần lá chúng ta sẽ quay ra ngoài như thế này đây. Sau đó là chúng ta sẽ ốm cái phần hoa luli này phía trên một xíu nè, trên cái hoa hồng một xíu thôi ha, bằng với cái độ cao của bông hồng to. Sau đó là các bạn lại xen kẽ một xanh thì tới một trắng ha, và chúng ta cũng sẽ quay cái phần lá ra phía ngoài. Ở cái bông hồng á các bạn và cái hoa luli thì chúng ta sẽ không có móc cái phần lá nha. Quên nói với các bạn nữa, chúng ta chỉ móc cái phần lá ở cái phần hoa hồng thôi. Rồi bây giờ chúng ta lại ốm như thế này đó. Và tới một cái bông trắng ha. Sau đó là tới bông xanh, rồi tới bông trắng, rồi tới bông xanh, tới bông trắng. Mình ghép như thế này đi, một lát nữa mình sẽ canh chỉnh lại sau ha. Rồi như vậy là mình đã được một cái bó tròn như thế này rồi nè các bạn. Rồi các bạn sẽ canh chỉnh lại ha. Cái này là mình thấy nếu mà mình để
đều nhau á các bạn thì thấy nó cũng hợp lý nè, cũng đẹp hơn nè. Như vậy thì các bạn sẽ để đều đều luôn ha. Canh chỉnh á thì chúng ta sẽ lấy cái tay ở phía dưới nè, chúng ta sẽ đưa lên đưa xuống. Rồi sau đó là mấy cái hoa luli này nè thì chúng ta phân bổ cho nó hợp lý hơn ha. Cái phần lá các bạn thì chúng ta sẽ để nó như thế này. Đó, nó xòe ra như thế này ha, bao trọn cái phần ở phía trên. Đó, rất là xinh xắn rồi. Và bây giờ chúng ta sẽ làm cái độ cao nè. Các bạn sẽ lấy cái thước dây ra. Rồi bây giờ các bạn sẽ ốm thử cho mình ở chỗ cái đoạn ở phía dưới cái phần lá xíu nè. Đây mình sẽ làm chắc khoảng 18 cm nè các bạn. Mình sẽ cắt bỏ ở phía dưới này ha, cho nó đều lại hết. Mình sẽ làm ở chỗ cái đoạn này. Thì cái này là mình sẽ ốm vô như thế này rồi nè. Lấy cái băng keo sẽ làm cho nó cứng ở chỗ này luôn ha. Sẽ làm cứng hết cỡ khoảng 3 đoạn đi, một đoạn, hai đoạn và cái đoạn cuối. Rồi một lát nữa chúng ta sẽ lấy cái ri băng để mà chúng ta quấn lại ha. Thì từ cái đoạn này xuống đây là khoảng 18 cm nè. Bây giờ chúng ta sẽ cắt bỏ cái phần dư ra nha. Băng keo các bạn, mình sợ là nó sẽ khi mà có gì gỡ ra nó sẽ chóc mấy cái này, cho nên là mình sẽ thử quấn cái phần len này trước nha. Nếu mà thấy ổn thì mình sẽ làm bằng len luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ siết chặt nó lại, quấn thêm một lần nữa, siết chặt nó lại rồi chúng ta sẽ ờ, làm dài dài xuống dưới ha. Cái này một lát nữa chúng ta sẽ dán cái phần nơ rồi, cho nên là các bạn cứ quấn thoải mái thôi. Rồi đưa cái phần lá này nó xòe ra xíu rồi. Mình thấy nó ổn đó các bạn. Làm cái này luôn đi để cho nó sẽ cảm thấy nó xịn hơn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ quấn thật chặt nó dài dài xuống dưới luôn nha. Rồi siết chặt nó như nè. Rồi chúng ta sẽ quấn dài nó xuống dưới. Ổn đó các bạn. Rồi còn một lớp ri băng nữa, cho nên là nếu mà lỡ có quấn xấu cái phần này thì cũng không sao ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ quấn dài dài xuống phía dưới nha. Gần tới cuối các bạn sẽ chấm cái keo ở phía cuối này luôn ha, để chúng ta dần dần cố định lại cái điểm cuối. Rồi xong rồi các bạn sẽ quấn làm sao mà cho nó đẹp đẹp xíu ha. Cái chúng ta sẽ cắt len và chúng ta sẽ được một cái như thế này nè. Lát nữa chúng ta chỉ cần quấn cái phần vi băng nữa là xong rồi. Sau khi chúng ta quấn xong rồi chúng ta sẽ cắt len nha. Ở đây lát nữa cái phần ri băng mình thử để cái này vô phía trong luôn để cho nó an toàn hơn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ lấy cái phần ri băng và chúng ta quấn nha. Bây giờ các bạn sẽ bắn keo ở cái phần ri băng này. Thôi mình đã làm một ít keo nè các bạn, chúng ta sẽ dán nó vô. Rồi bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu xoay ha. Xoay xuống cho hết cái phần tay cầm này luôn. Rồi ở khúc trên đó các bạn thì chúng ta sẽ làm chặt chặt một xíu ha, để ở phía dưới á, nó được đẹp hơn. Rồi bây giờ chúng ta sẽ xoay nó như vậy ha, xoay cho hết cái tay cầm luôn.
Xoay như vậy là nó đều á các bạn nè, những cái này nó sẽ đều. Và các bạn xay xuống ở phần dưới luôn ha. Nếu mà các bạn đưa cái này lên nó không lộ thì chúng ta sẽ đưa lên, còn nếu mà lộ thì chúng ta sẽ cắt bỏ luôn nha. Sau khi các bạn làm tới cái đoạn cuối á, thì chúng ta sẽ bắn keo và chúng ta sẽ ốm nó lại ha. Rồi kỹ cái đoạn này. Làm thêm một lần ở phía bên này đi các bạn. Rồi chúng ta cũng sẽ ốm nó để cho nó chắc chắn hơn ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cắt đi. Xong rồi á, chúng ta sẽ bắn keo. Ở cái điểm này nè, chúng ta sẽ vuốt nó luôn nha. Ở phía trên đây nè, chúng ta cũng sẽ làm cho nó gọn lại ở chỗ điểm này luôn ha. Một lát nữa chúng ta sẽ dán nơ ở phía trên này. Cho nên là các bạn sẽ bắn keo cho mình ở chỗ cái điểm đầu này. Rồi chúng ta sẽ ốm vô. Rồi xong rồi cái bên đây chúng ta sẽ ốm ra như thế này luôn ha. Để cho nó đẹp hơn. Khi các bạn quấn thì chúng ta sẽ kéo thật chặt lại là nó sẽ vào cái phơm nó đẹp hơn ha. Rồi cái này mình sẽ cắt bỏ và mình cũng sẽ làm giống như ở phía dưới này. Rồi các bạn sẽ ấy keo rồi chúng ta sẽ vuốt nha. Rồi mình đã hoàn thiện rồi nè các bạn. Mình quấn thêm vài vòng nữa cho nó lên tuốt trên này luôn nè. Để một lát nữa cái mình sẽ dán cái phần nơ này nè vô ở phía lên trên luôn ha, để cho nó bồng bềnh với lại nó đẹp hơn. Rồi bây giờ mình đã làm xong một cái rồi nè, mình sẽ làm thêm một cái nữa để mình sẽ chụm nó lại và chúng ta sẽ được 4 cái vòng ở đây và 4 cái cọng dây dài ở phía dưới. Và bây giờ mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái cách mà mình đã làm nha. Ở đây thì chúng ta sẽ lấy cái này ra đi. Rồi mình sẽ chừa lại một cái đoạn giống như cái bên kia ha, chừa lại một cái đoạn dây dài nè. Rồi các bạn sẽ chụm cái này lại. Rồi chúng ta sẽ giữ nó như thế này ha. Sau đó là bên đây chúng ta lại làm y hệt luôn và chúng ta cũng sẽ giữ nó lại. Giữ nó ở chỗ cái điểm giữa là được à. Rồi bên đây chúng ta lại làm y hệt như thế, cũng sẽ giữ lại nó ở cái điểm giữa ha. Rồi bên đây chúng ta cũng sẽ làm tương tự luôn. Rồi cứ giữ đại đi các bạn, tại vì á làm lần đầu á, nhiều khi mình không có được trơn tru mấy, nhưng mà những cái lần sau thì sẽ dễ hơn ha. Rồi bây giờ sau khi mà chúng ta làm xong á thì chúng ta sẽ lấy cái phần băng keo á, chúng ta sẽ dán cái này lại ha. Cái này không có cái băng keo trong á, nhưng mà không sao, một lát nữa chúng ta sẽ làm cái dây ruy băng á, nối hai cái này lại là nó sẽ bít cái phần băng keo của mình nè. Rồi như vậy các bạn có thể là canh chỉnh nó lại nè. Đó, chúng ta có được hai cái cọng như thế này rồi. Bây giờ các bạn sẽ ốm hai cái cọng này vô, ốm hai này vô nè, nè nó được một xấp như thế này nè. Các bạn sẽ cắt 4 cái cọng này cho nó bằng nhau luôn nha. Rồi chúng ta sẽ hơ cái phần ri băng này lại nha, để tránh nó bị tưa á các bạn. Rồi các bạn sẽ làm những cái còn lại nha. Bây giờ chúng ta sẽ lấy keo á, chụm hai cái nơ này lại trước đi. Keo nến mình đó các bạn. Rồi bây giờ tới cái phần cái này và chúng ta sẽ cắt nó đi. Rồi giờ chúng ta sẽ ốm qua như thế này ha.
Rồi, các bạn sẽ dán ở đằng sau nè, dán ở đằng sau ha. Nha, chúng ta sẽ ốm cái phần màu trắng này ở phía sau. Rồi sau đó là chúng ta sẽ quay nó lại, bắn keo cái phần ở đây. Đợi mình xíu ha. Rồi mình đã ấy keo rồi, các bạn sẽ dán cái phần này lại. Rồi dán xong thì chúng ta sẽ cắt bỏ nó đi. Rồi các bạn cũng sẽ điều chỉnh lại cái chỗ này ha, rồi lấy hộp quẹt hơi luôn nha. Bây giờ các bạn sẽ bắn keo ở chỗ cái phần nơ này và chúng ta sẽ dán vô trong cái phần tay cầm nha. Rồi cố định cho nó lại một xíu ha. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái bó hoa cưới này nè các bạn, rất là xinh xắn luôn ha. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu bó hoa cưới này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu bó hoa này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.